Hello everybody. Today I want to share with you how to pronounce F and V in English. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn làm thế nào để phát âm được âm F và âm V ở trong tiếng Anh ạ. Vậy âm F và âm V là một cặp âm. Hai âm này âm F thì là âm vô thanh, còn âm V là âm hữu thanh. Vậy làm thế nào để có được âm F ở trong tiếng Anh? Rất đơn giản thôi các bạn. Dùng hàm răng trên của mình cắn nhẹ vào môi dưới và các bạn đẩy hơi ra. Ok, các bạn làm theo mình nhé. Mình có rất là đơn giản phải không ạ? Để các bạn hiểu rõ hơn thì các bạn vào từ cùng với mình nhé. Mình có từ đầu tiên có từ fat, fact, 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 fact. And we have feet, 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 feet. And we have foot, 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 foot. I go to school on foot, on foot. And đối với các âm F ở chữ cuối thì các bạn cứ để thả lỏng hơi để cho cái hơi của mình nó tự hết đi. Ví dụ như là các bạn đọc ví dụ như là wife, wife. We have wife, wife, wife. Tương tự như vậy đối với âm V thì các bạn chỉ cần rung dây thanh quản của mình lên, bởi vì hai âm này được tạo ra bằng cách như nhau. Và một âm rung mà âm không rung, và âm F, âm V này là âm rung. Các bạn làm theo mình nhé các bạn. Đó là âm rung, âm hữu thanh thì điều quan trọng là cái dây thanh quản của bạn phải rung lên. Ok, we have that, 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 that. And we have vacation, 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 vacation. And we have vegan, vegan, vegan. And we have live, live, live. And thank you very much.